Tôi tên Phương, gia đình tôi gồm 6 thành viên. Ba tôi, cô tôi, vợ chồng tôi và 2 đứa con. Tôi là một người nông dân, luôn gắn bó với ruộng đồng. Ruộng nhà tôi xạ được nay được 5 ngày tuổi. Tôi rất lo là hiện nay là có dịch ốc bươu vàng, nó xuất xứ từ nước ngoài. Nó xuất hiện ở đồng ruộng của chúng ta thì cách đây khoảng 10 năm, và nó cắn phá rất dữ dội và nó đẻ rất nhanh, và nó lai tạo với con ốc lác gió bươu mình, làm cho con ốc lác bươu mình nó hầu như gần bị tuyệt chủng. Biện pháp mà để tiêu diệt nó thì mình trước tiên là mình thâu gom, dùng vớt nó hoặc là bắt tay. Mình bắt nó về cho gà cho vịt ăn, và có thể mình sử dụng cho làm thức ăn cho mình. Cách thứ hai thì mình sử dụng thuốc bảo vệ thực vật là dùng bã mồi để dẫn dụ cho nó ăn rồi nó chết. Mình thâu gom vỏ, mình để một nơi nào đó, để không thôi là nếu mình đi thăm ruộng mình đạp phải thì nó sẽ đứt cẳng mình, thì nó sẽ bị nhiễm trùng gây đến sức khỏe của mình. Ở ngoài thị trường thì nó có bán rất nhiều loại thuốc để mà diệt ốc. Các loại thuốc đó thì nó sẽ ảnh hưởng đến cá. Còn mình thấy loại thuốc này nó không ảnh hưởng đến con cá, nên mình dùng cái thuốc dạng bã mồi này. Nhưng mà dùng cái thuốc này theo khuyến cáo của nhà sản xuất thì nói nó không có ảnh hưởng đến cá. Nhưng mà đã là thuốc, mình tiếp xúc với nó thường xuyên rồi nó hòa vào nguồn nước, mình sợ là ảnh hưởng đến sức khỏe của mình. Ngoài cái đám ruộng ra thì mình còn một vườn xoài trồng xung quanh nhà và xung quanh ruộng. Để tránh sâu rầy phá hại với dịch bệnh thì mình đã sử dụng thuốc bảo vệ thực vật kết hợp với sự bao trái xài. Nhưng mà khoảng gần đây khoảng 2 năm thì dịch sùng nó xuất hiện, thì nó cắn phá dữ dội luôn, làm cho xoài mình chết hàng loạt. Mà để tiêu diệt nó thì mình chỉ có cách là mình bắt nó rồi giết nó cho gà hoặc cá ăn. Còn biện pháp cuối cùng nữa thì mình sử dụng với thuốc bảo vệ thực vật phun ướt đẫm thân cây. Mà thuốc bảo vệ thực vật đó thì phải có tính lưu dẫn, nó mới chết được. Tôi phun xịt xài thường xuyên. Trời nắng thì mỗi tuần một lần, còn khi mà trời mưa thì cách một ngày xịt một ngày. Ngoài mà phun xịt xung quanh dưới đất, có những cây cao tôi cần phải leo lên. Nó leo lên thang á, giò mình trơn trượt, nó thể là trượt chân. Và mình leo ở trên cây, khi mà mình phun xịt nó thì cái lượng thuốc trên cây nó sẽ rơi thấm vào cơ thể mình, làm cho mình bị ảnh hưởng, có thể bị bệnh. Thì mình cũng ít khi có mang khẩu trang, vì khẩu trang nó làm cho mình vướng víu á, làm cho mình khó thở. Thành ra cũng ít khi mang, mặc dù mình biết nó là rất ảnh hưởng cho sức khỏe mình. Về phần xịt thuốc quanh nhà thì tôi thấy là mình xịt á, cái sương mù của thuốc nó sẽ bay vào nhà, sợ ảnh hưởng đến gia đình mình, đến con cái mình. Cho nên trước khi phun xịt á, thì mình kéo màn che lại. Thì mình pha thuốc trong một cái phi để trên cái sàn nước. Xung quanh đó là có những cái lu đựng nước để sinh hoạt gia đình. Mỗi khi mà mình xịt thuốc thì mình phải lấy thao mình đậy các lu lại, đừng cho thuốc nó rớt xuống nước sử dụng. Tôi pha trộn các loại thuốc này với nửa liều khuyến cáo của nhà sản xuất để nó giảm giá thành, giảm chi phí cho mình. Mà cái nồng độ thuốc nó cũng sẽ không ảnh hưởng đến sức khỏe của mình. Do mà mình sợ sử dụng rau bên ngoài thì nó sẽ ảnh hưởng nhiều cái thuốc bảo vệ thực vật, nên nhà mình có trồng một cái vườn rau dành riêng cho gia đình ăn. Các loại rau đó mang ra chợ bán thì người ta chê rau bị sâu ăn, nhưng mình nghĩ sâu ăn được, mình ăn được. Thì trong cái chăn nuôi thì mình cái lo ngại về điện và nước. Rồi tại khi mình sử dụng điện mà để xịt chuồng heo, mà khi tay mình ướt, mình chụp lại cầu gió điện thì nó sẽ có nguy cơ là bị điện giật. Khắc phục thì mình sẽ gắn cái chống giật để cho giảm cái nguy hiểm. Với lại với mình mắc các sợi dây điện vào cái cột thì mình sử dụng dây buộc thì bằng dây có vỏ bọc bằng cao su, nó không có chạm điện hoặc cháy hoặc rò rỉ.
Về nguồn nước thì mình sử dụng nước cho heo uống bằng nước sông, nhưng mà sử dụng cái nguồn nước sông thì mình cũng rất lo ngại nữa. Tại vì nước sông thì nó do những cái ruộng mình sử dụng chất hóa học, thuốc bảo vệ thực vật, hoặc là nguồn nước thải sinh hoạt của mình thì nó rất dễ bị ô nhiễm, mà nó ô nhiễm thì heo mình sẽ bị bệnh. Cái nguồn nước sông thì gia đình mình cũng vẫn sử dụng, nhưng mà khi mình đem lên thì mình phải xử lý lóng trong, xong rồi mình mới nấu chín. Mà mình nấu chín thì bằng bioga. Nếu mình sử dụng nó mình cũng phải đi kiểm tra thường xuyên coi nó có rỉ chỗ nào không. Nó thì phải tránh xa với điện với lửa. Ở nhà mình thì có nuôi gà, nuôi chó, nuôi mèo, và cuộc sống hàng ngày mình tiếp xúc với nó thì mình cũng lo sợ nó sẽ truyền nhiễm hoặc là những cái thứ bệnh mà mình không thể biết trước được. Nhưng mà mình nuôi nó mình cũng cảm thấy thích.